Hello các bạn trên fanpage của thầy cũng như là các bạn học sinh lớp IELTS. Như thầy đã nói, thầy sẽ cùng đồng hành với các bạn. Cố gắng là một tuần mình sẽ ghi 3 video đẩy lên trên fanpage, post lên trên fanpage cho các bạn cùng đọc các bài báo học thuật trên tạp chí của National Geographic. Thầy nghĩ là những bài báo này thì nó sẽ giúp cho các bạn tăng cái lượng từ vựng lên rất là nhiều và đa dạng ở các chủ đề. Hơn nữa thì các bài viết ở trên trang này mang tính chất học thuật, cho nên nó rất phù hợp cho những bạn là đang ôn IELTS và những bạn mà sắp tới sẽ ôn IELTS. Nếu bạn chưa ôn IELTS thì bạn có thể vẫn theo cái cách học đọc hàng tuần như thế này, bởi vì là nó sẽ nâng cái vốn từ vựng căn bản của các bạn lên, chứ cũng không hẳn là chỉ có những người đang ôn IELTS phải cần học những cái bài đọc như thế này. Hôm nay thầy chọn cho các bạn bài đọc đó là How America Settled on a 5-day Work Week, nghĩa là làm sao mà người Mỹ có thể đạt được cái thành tựu đó là một tuần họ chỉ phải làm việc có 5 ngày. Bài này sẽ thuộc về chủ đề lịch sử và văn hóa. Và trên trang của National Geographic họ nói rằng là những người bình thường thì đọc cái này thì sẽ hết khoảng 7 phút. Nhưng mà thầy nghĩ đối với các bạn nhiều khả năng, với những các bạn lần đầu tiên mà tiếp cận với các văn bản học thuật, với lần đầu tiên đọc những cái bài báo như thế này thì các bạn sẽ mất khoảng 45 phút. Thầy nghĩ là mất sẽ khoảng 45 phút, tại vì các bạn sẽ phải tra từ vựng, có rất nhiều từ vựng có thể tương đối mới với các bạn, cho nên là nhưng mà không sao, dần dần thì mình sẽ rút ngắn dần lại. Và cái bài đọc này thì thầy nghĩ là nó sẽ dài hơn so với bài đọc thường ở trong cái bài thi IELTS, cho nên là nếu mà mình làm quen với cái văn bản dài rồi thì đến lúc mình thi IELTS nó khá là dễ. Thì bây giờ thầy sẽ sang phần app Leo 2A. Thầy load cái bài này lên và thầy bắt đầu ghi âm cho các bạn từng đoạn một để cho các bạn dễ học. Bởi vì trên app Leo 2A thì nó có hai cửa sổ. Cửa sổ bên tay trái, các bạn nhớ là cửa sổ bên tay trái đó là văn bản gốc bằng tiếng Anh. Cửa sổ bên tay phải thì nó sẽ có phần dịch. Như thầy đã nói với các bạn, cái phần dịch thì đôi khi nó hơi bị, có một vài chỗ nó hơi bị ngô nghê một chút, tại vì đó là máy nó dịch nhưng mà phần lớn họ dịch khá là tốt những cái văn bản tiếng Anh. Bây giờ thầy sẽ dùng app và thầy sẽ đi từng đoạn một và thầy sẽ bật audio cho các bạn. Và như thầy đã nói là khi các bạn mỗi một đoạn văn bản các bạn nghe và lướt mắt theo những cái từ vựng ở trong đoạn văn bản đó, sau đó xem là mình có từ mới nào mình cần phải học không. Nếu có thì các bạn sẽ ghi xuống để tra từ vựng, để hiểu biết thêm về ví dụ như là loại từ này, cách phát âm này, cách sử dụng từ đó trong tiếng Anh như thế nào, câu ví dụ trên từ điển. Ví dụ như nếu mà các bạn tra từ điển Cambridge Online chẳng hạn thì họ cũng sẽ có cái câu ví dụ cho cái từ vựng đó. Sau đó các bạn tập dịch cái văn bản tiếng Anh bên cửa sổ tay trái. Nếu trong trường hợp mà các bạn thấy rằng là có cái từ nào mới mà khó thì các bạn có thể là so sánh cái phần dịch của mình, hoặc là nhìn sang cái cửa sổ bên phải xem là cái nghĩa của cái từ mà mình không biết đó là gì. Bây giờ thầy sẽ bắt đầu từng đoạn một cho các bạn nha. How America Settled on a 5-day Work Week. Bây giờ mình sẽ xem đoạn dài số 2. Đoạn này nó chỉ có 2 câu các bạn. Đoạn này nó chỉ có 2 câu. Như thầy đã nói là các bạn nên dừng băng lại và sau khi nghe xong các bạn nên dừng băng lại và đọc lại và xem là có từ vựng nào mới để các bạn ghi xuống nha. The U.S. Congress is debating shortening the official work week to 4 days. Here's a look at how clocking in for 8 hours a day, 5 days a week became the norm. Rồi, đoạn tiếp theo. Should the U.S. adopt a 4-day work week? The question has been a hot-button issue for years, and legislators recently reintroduced a potential law that would take the U.S. work week from a maximum of 40 to just 32 hours. But as you consider what you do with an extra day off every week, you may wonder why so many Americans are required to work 40 hours to begin with, or why Saturday and Sunday are considered sacred days off. Here's how those concepts became workplace norms. Thầy nghĩ không biết các bạn có những cái từ mới nào, nhưng nhiều khả năng nhiều bạn không biết từ cái từ sacred chẳng hạn vậy, thì mình sẽ phải dừng lại băng rồi tra từ điển để hiểu, hoặc nếu không thì các bạn sẽ xem cái phần dịch ở bên tay phải.
Why we work 5-day weeks. For centuries, U.S. employers expected their workers to put in lengthy work weeks. But in the early 19th century many began to grant one exception, Sunday. This was largely due to lobbying by Sabbatarians, Christians who successfully pushed for laws that forced first post offices, then other businesses to close on the Sabbath. They argued that the Sixth Commandment required Christians to abstain from travel, work, or even recreation on this holy day. But Jewish workers observed their Sabbath on Saturday, not Sunday, and this created conflict at workplaces. By the early 20th century, some factories started closing on both Saturday and Sunday to accommodate their workers' religious beliefs. But it would take Henry Ford to conduct the first widespread trial of the concept. In 1922, the industrialist told employees he was instituting a 40-hour, 5-day workweek and that his automotive plants would be closed Saturdays and Sundays. The shorter week did not come with the same amount of pay. Rather, Ford set a daily wage that constituted a pay cut for workers accustomed to working longer weeks. Đoạn này rất là hay đúng không? Liên quan đến cái Henry Ford và cái công ty sản xuất ô tô của ông ta. The plan sparked a nationwide controversy about weekends, and lots of opposition from employers and newspapers like the New York Herald, which in 1922 scoffed that the Ford plan is joyous news to all who like to think of bringing work down to the irresistible minimum. But Ford's experiment was a success. He boasted that his factories remained equally productive, while the reduced hours allowed workers to spend more of their hard-earned dollars in their communities. He even claimed the change filled church pews. Soon, other big businesses followed suit, pushed along by the labor movement, and by the 1930s the 5-day workweek was the norm. Cái đoạn này thì không biết các bạn thích từ nào hoặc đối với các bạn như này, nhưng mà có cái từ he boasted, có nghĩa là nghĩa thông thường thì đó là khoe khoang cái thành tựu của mình. Mình đi tiếp hát cả lớp. Why we work 8-hour days. Tại sao mình lại làm có 8 tiếng một ngày? Bây giờ xem nha các bạn. At the dawn of the Industrial Revolution in the late 18th century, long workdays were expected in European nations whose economies were being transformed by factories and technological progress. This resulted in more work, and more labor exploitation. Tiếp theo này các bạn. The factory children, rising in the morning long before the sun or the dawn of the day, some without shoes or stockings, might be seen dragging their weary bodies through the rain and snow along the streets of Christian Manchester, wrote Samuel H. G. Kidd in an 1857 history of the British labor movement. But in the 1830s workers began to demand legislation that limited working hours. Short time committees held hearings throughout England, advocating for a 10-hour workday, and finally prevailed in 1847 with the Factories Act. These victories inspired American workers, too. Many U.S. employers began to switch from 12 and even 14-hour workdays to 10-hour days like the British. But the Civil War produced the first mass push for the 8-hour day. As soldiers returned from the war and newly freed African Americans sought jobs, labor advocates worried that these new workers would undercut wages and be exploited by employers who demanded long hours and offered low pay. So workers formed 8-hour leagues, and began pushing for 8 hours for work, 8 hours for rest, and 8 hours for what we will. An 8-hour day would employ more people, advocates argued, and make factories more efficient. But many employers worried that more leisure would cause laziness and moral collapse among workers. Idle days breed mischief, argued real estate mogul James Carey Martin. The days are too short for the worthwhile men of the world to accomplish the tasks which they set themselves. Despite these arguments, labor unions staged walkouts, strikes, and other rallies in favor of the 8-hour day. But though some laws resulted, most were restricted to certain professions like railroad workers and contained many loopholes and exceptions. Trong cái đoạn này có cái từ loopholes khá là hay, nhiều kẽ hở. Very good. It would take World War I, when demand for employees surged, to carve the workday down to 8 hours for most workers.
But it would take longer for the length of the work week to be federally regulated. Why we work 40-hour weeks. Tại sao chúng ta lại phải làm 40 giờ trong một tuần? By the 1930s, 8-hour days and 5-day weeks were widely accepted, although far from universal. Mình có cái cụm từ far from, được chưa? Còn xa với cái việc gọi là đại chúng, phổ biến. Very good. In 1938, legislators passed the Fair Labor Standards Act, a landmark labor law that established the first minimum wage and banned child labor. Although the law did not set a specific number of hours an employee could work per day or days per week, it forced employers to pay overtime to hourly employees who worked more than 44 hours a week. A self-supporting and self-respecting democracy can plead no justification for the existence of child labor, no economic reason for chiseling workers' wages or stretching workers' hours, said President Franklin Delano Roosevelt in a 1937 speech supporting the act. But a 40-hour workweek was always the intent of the law. As written, it gave employers 2 years to adjust to paying overtime. Then, in 1940, the mandated maximum was scheduled to drop to 40 hours a week, where it has remained ever since. Why the U.S. is a no-vacation nation. Tại sao Hoa Kỳ là một quốc gia không có kỳ nghỉ phép? In the decades since, American labor laws have expanded, covering everything from workplace safety to discrimination and union membership. But Americans still lack one reform successfully gained by labor activists in other countries: paid vacation. Có nghĩa là cái kỳ nghỉ mà vẫn được trả tiền. The U.S. remains what analysts from the Center for Economic and Policy Research call a no-vacation nation, the only advanced economy with zero guaranteed vacation days for its workers. In contrast, nations like France and Australia guarantee up to 30 days vacation and have multiple paid holidays. The U.S. offers 11 paid holidays for federal employees, less than half of those enjoyed by Cambodians, for example, who celebrate a whopping 29 public holidays. Đoạn này rất là hay đúng không? Có một nước ở châu Á đó là Cambodia. Nước Campuchia, họ có người dân Campuchia có được 29 ngày nghỉ phép. Any paid or guaranteed vacation time U.S. employees do receive is at the whim of employers, not the federal government. And just because an employer pays for vacation doesn't mean U.S. employees take advantage. In one 2017 survey, 54% of U.S. respondents said they hadn't used all of their vacation time. But if legislators have their way, Americans may soon have longer weekends to make up for it. Ok các bạn, to make up for it, có nghĩa là để bù đắp, khá là hay. Các bạn cũng để ý là thầy ghi audio cho các bạn cái bài đọc này. Bây giờ là phút thứ 13 theo như đồng hồ mà thầy nhìn ở đây. Nhưng mà thầy nghĩ là nếu mà các bạn nào mà học cái văn bản này lần đầu tiên á, thì các bạn sẽ dùng, thầy nghĩ là nhanh cũng phải là 30 phút. Các bạn cố gắng dừng cái audio lại, được chưa? Các bạn dừng lại audio, sau đó là tra từng từ một. Bước 1 như thầy đã nói, bước 1 là các bạn nghe từng đoạn, rồi dịch từng đoạn, tra từ vựng của từng đoạn. Sau khi các bạn đến cái phần cuối này thì bước tiếp theo là các bạn nên bật lại cái audio này từ đầu đến cuối và không có điểm dừng. Lúc đó các bạn chỉ dõi mắt theo cái phần tiếng Anh ở cửa sổ bên trái để xem là cái khả năng, tức là mình có nhớ được cái từ vựng mà mình vừa tra không, mình có nhớ được cái nội dung mà mình vừa đọc không, đúng không? Sau khi các bạn làm như vậy thì nếu mà các bạn cảm thấy vẫn là chênh vênh khi mà mình chỉ đọc cái phần tiếng Anh ở cửa sổ bên tay trái thì các bạn nghe đi nghe lại nhiều lần cũng được cho đến khi nào mình nắm chắc thì thôi. Và bất cứ khi nào các bạn khó khăn, các bạn có thể liếc sang cửa sổ bên phải có cái phần dịch tiếng Việt. Mặc dù Google ở phía trên họ dịch có một cái cụm từ khá là ngô nghê, nhưng mà cái câu cuối đó lại rất là hay, đó là may soon have longer weekends to make up for it. Có nghĩa là họ dịch đó là gì? Sẽ có những cái kỳ nghỉ cuối tuần dài để bù đắp. Dịch khá là hay cái từ make up for it. Cho nên là thầy nghĩ là rất là ổn khi mà các bạn nhìn cái phần tiếng Việt bên tay phải. Sau khi mà các bạn cảm thấy rằng là mình đọc văn bản mà có cái với cái app này mình cảm thấy rằng là cảm thấy gọi là
yên tâm và cảm thấy rằng thoải mái khi mà đọc rồi, thì thầy vẫn khuyên các bạn đó là mình sẽ bấm vào cái đường link ở trong cái bài post này và sang bên trang National Geographic. Các bạn sẽ đọc cái bản gốc bằng tiếng Anh 100% mà không có tiếng Việt, để một lần nữa các bạn sẽ hiểu được ở cái khả năng ngôn ngữ của mình đối với cái bài này nó đã được cải thiện chưa, hay mình vẫn chênh vênh khi mình đọc lại chỉ có văn bản tiếng Anh ở đó. Đấy là cái cách học bài đọc học thuật với thầy hàng tuần ở trên fanpage cũng như là trên trang National Geographic, và hy vọng là các bạn sẽ cảm thấy thích thú với cái bài đọc này. Nếu mà các bạn có cái bình luận, nhận xét hoặc cái góp ý gì để thầy có thể là ghi, tức là trợ giúp các bạn được tốt hơn khi học những cái bài hoặc là khi đọc những cái phần đọc học thuật này, thì các bạn cứ bình luận ở dưới cái comment của cái post này nhé các bạn. Rồi hẹn gặp lại các bạn vào bài đọc lần tới. Bye bye các bạn.